lạnh để cho nghỉ chút. Rồi quên thùng rác. Này chắc tao muốn con kia đi, tao quên mất cái thùng rác, mình cứ ống chôn thùng rác rồi. Đóng qua kia đúng không? Đứng ra đứng bên này đi. Anh làm anh cầm bày ra không để em làm cho. Cầm cái nhỏ làm. Ôi trời. Anh làm cái đó. Hốt cái quạt. Hốt gì? Làm cái gì á? Để em thi cái đó rồi. Đi ra đây rồi hốt luôn anh. Nè, xuống đây hốt cho nó qua bên kia. Ở đây em làm cho. Đi xuống kia, đừng có đụng cái khung này của em. Bây giờ hốt gì? Đó, để đóng nó qua bên kia. Em phải tạo cho nó một lớp tali có độ nghiêng thì nó mới không có đổ được. Độ nghiêng nó mới đổ không nó. Không phải. Kìa anh coi kia quanh có độ nghiêng không? Hả? Nó không nghiêng nổi nữa. Đừng có xé. Nghiêng nó mới đổ. Đấy, vậy em muốn nhau hả? Hả? Vậy anh rảnh đó đúng không? Vậy em muốn nhau. Vậy anh rảnh đúng không? Anh chơi con chơi.
đóng bên này. Anh hót đi, anh xong chỗ này em phải dò nó xuống đây dễ hơn nè. Rồi. Bây giờ này vậy đây chuyển nó qua cho em. Không, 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 không. Anh làm như vậy cũng được. Đó, em cứ đó. Đó, đẩy đi. Chồng Em làm. Thấy ta cực nha, không qua phụ. nó có cái đồ hố đó nó kéo nó là sao? Không chứ. Không chắc là hơn. Rồi. Hố mình mua xe tải, xong mình mua cái đồ hố đấy. Cái làm cái gì? Thảy vô người đó ba. Chôn nó một tí thôi. Chứ nó ra nó có bụi gì được cho anh không? Nó thề. Yêu mẹ vẫn tốt hơn yêu nó đúng không? Nó chỉ có ăn hại với lại cho anh thêm việc thôi. Đuổi gì hả?
Mẹ đến ngày món không ra được gì nữa. Chẳng lẽ là mốt mà sẽ tưới mang cái thùng rác này đi đâu cho dễ xách. Không lấy ra được. Đâu lấy ra được, anh cứ hốt hết cái đống đó là sẽ ra đây. Chắc á, nếu mà có cái máy của chú Hoàng ấy, nhanh lắm. Nhanh gì em thấy chú không hốt đâu. Chú hốt bởi vì sao? Chú để lâu, hiểu không? Phải nói là cũng may là trời không mưa. Cái mưa em chẳng là Em chỉ thấy trời không lạnh, mưa mà có thể ra hốt. bậy. Cái cứng ngắc này hốt còn tim. Sáng sớm thì hốt. Thôi. Sao nó ra? Hả? Cái xe đâu ra? Không ra ra. Đâu, cái xe ra đâu? Không, cái xe không ra. Em mốt trời tưới cả trên bát đi ngay đường. Tưới bát đi. Kìa. Mẹ, cái chín cái tải á, to á, container. Ủa đây nè, dựng container đây nè. Đó, xong rồi tưới xong rồi về container ra là xong. Nó phủ luôn container chứ mẹ. Phải là chồng
chạy ra. Để biết được vị trí nào. Vô. Ngang bằng nào? Em thấy nó ngang không? Thì mới từ từ nó phải đưa vô. Đó. Đó, em ngang trở lại ra nè. Tại bên cưng. Dạ. Tạm đi. Cái gì ra không bà? Lấy mình tống ra ngoài đường. Đúng rồi. Khó. Cuốn đâu, cái đồ của mình đừng. Cuốn, mang cái kia ra đây. Mang ra đây. Anh cứ để yên đó, để yên đó. Ra đây. Nó còn sốt đây em. Thông minh dữ. Rồi. Ôi rồi. Có lại, ôi rồi. Có lại, ôi rồi. Có lại. Rồi, anh xúc tiến cho lên đây thành hai đứa hết. Mà xúc mình được rồi, tại sao anh có phải ấy làm gì? Cái xe chỗ này nó đủ ra rồi. Nó vô chỗ nào? Ủa? Nó ra kiểu này thì nó vô kiểu đấy. Không cỡ nó thôi. Không sao. Càng về sau này nó càng mở ra góc này. Này đúng rồi. Tại gì vậy? Em không làm mà em cứ nó khe gì thùng rác. Thùng rác một đống đây á, cứ bỏ đi. Rồi xe đi cái gì? Em đi xe vào em có ra em đi thùng rác không Cái hả? này là thứ ba nó mới ra. Rồi cái kia đá bóng một cục đá. Má cứ làm cho xong hôm nay đi đã. Nói nhiều quá. Còn em gửi chân lại nha. Em vô em lấy thùng rác đây. Em kia phải kèo nó cái tiếng ra. Đây.